tội phạm hay hệ quả của hoàn cảnh. Hành trình đen tối của David Moss, một kẻ sát nhân hàng loạt cầu xin được giam cầm suốt đời. Đó là nghịch lý khủng khiếp mà David Edward Moss, hay còn được biết đến với biệt danh Dave điên loạn, mang theo trong suốt cuộc đời đầy tội ác và dằn vặt của mình. Không phải một con quái vật máu lạnh vô cảm, Moss là một bức tranh hỗn loạn của sự hối hận và những thôi thúc bạo lực không thể kiểm soát. Tuổi thơ đầy ám ảnh với sự ruồng bỏ của mẹ, những năm tháng chìm nổi trong các viện tâm thần. Liệu đó có phải là lời giải thích duy nhất cho hành trình đen tối của hắn? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án nhé. Còn bây giờ, hãy cùng nhau bước vào thế giới tội ác đầy ám ảnh của David Moss, kẻ sát nhân có lương tâm. David Edward Moss chào đời vào ngày 5 tháng 4 năm 1954 tại Connellsville, Pennsylvania, trong một gia đình không trọn vẹn với những vết thương tâm lý âm ỉ. Cha mẹ cậu, George và Eva Moss, cùng 3 người con khác, đã phải trải qua một cuộc sống gia đình đầy khó khăn, xuất phát từ chính tuổi thơ bất hạnh của cả hai người. Bản thân George, cha của David, từng là một đứa trẻ bị bỏ rơi và được nhận nuôi từ năm 12 tuổi. Thiếu thốn tình thương và sự dạy dỗ đúng đắn từ nhỏ, ông không đủ khả năng xây dựng một mái ấm hạnh phúc cho gia đình. George thường xuyên vắng nhà, tìm cách trốn xa Eva, một người vợ đòi hỏi sự quan tâm thái quá, kém ổn định về mặt cảm xúc và có xu hướng ích kỷ. Sau khi hạ sinh con trai út Jeffrey, Eva rơi vào trạng thái suy nhược thần kinh nghiêm trọng, phải nhập viện điều trị suốt 1 tháng. Dù chưa có chẩn đoán chính thức, nhiều khả năng bà đã mắc chứng trầm cảm sau sinh. Đến năm 1963, khi David lên 7 tuổi, cuộc hôn nhân của George và Eva tan vỡ. Nguyên nhân chính xuất phát từ việc George đơn phương ngừng chu cấp tài chính cho vợ con suốt 1 năm, đẩy Eva vào cảnh gồng gánh nuôi 4 đứa con một mình. Những năm tháng sống trong bầu không khí u ám và ngột ngạt của gia đình đã để lại những tổn thương sâu sắc cho tất cả các con của Eva, đặc biệt là David. Theo lời chị gái cậu, David là người chịu nhiều thiệt thòi nhất. Có lẽ vì cậu mang ngoại hình giống cha, nên thường xuyên trở thành đối tượng trút giận của người mẹ đầy oán hận. Tuy nhiên, Eva lại khẳng định bà hoàn toàn bất lực trong việc kiểm soát hành vi của David. Ngay từ khi còn nhỏ, David đã bộc lộ những hành vi đáng lo ngại. Cậu từng nhẫn tâm đẩy em trai Jeffrey xuống đầm lầy và giẫm lên tay em để ngăn không cho em leo lên bờ. Thậm chí, David còn cố tình đốt giường ngủ của Jeffrey. Những hành động tàn nhẫn này xuất hiện khi David chưa tròn 9 tuổi, báo hiệu một tâm lý bất ổn tiềm ẩn. Eva, mẹ của David, luôn sống trong trạng thái lo lắng và bất an. Bà thường xuyên kiểm tra túi áo của con trai vì nghi ngờ cậu ăn trộm. Bà cũng từng cáo buộc David lấy cắp đồ đạc quý giá của mình để đem bán. Đến năm 9 tuổi, David bị chính mẹ mình ruồng bỏ. Quá tuyệt vọng, Eva đã tìm đến tòa án khai rằng David mắc bệnh tâm thần và cần được điều trị đặc biệt. Kết quả là David bị đưa vào một trại tâm thần. Tuy nhiên, sau một thời gian quan sát và đánh giá, đội ngũ bác sĩ và nhân viên tại trại tâm thần không phát hiện bất kỳ dấu hiệu bệnh lý nào ở David. Họ kết luận rằng vấn đề không nằm ở cậu bé, mà chính là người mẹ đã bỏ rơi cậu. Nếu cuộc sống gia đình đã là một chuỗi ngày tăm tối đối với David, thì môi trường tại trại tâm thần còn khắc nghiệt hơn gấp bội. Cậu phải sống chung với hàng chục người xa lạ, bao gồm những bệnh nhân tâm thần phân liệt, những người chậm phát triển trí tuệ và cả những tội phạm nguy hiểm. Việc tiếp xúc với môi trường hỗn tạp và đầy nguy hiểm như vậy càng khiến tâm lý non nớt của David thêm tổn thương. Chìm trong tuyệt vọng và phẫn uất, David không thể lý giải nổi tại sao mình lại bị bỏ rơi trong trại tâm thần lạnh lẽo. Cảm giác bị cha mẹ ruồng đẩy, không nơi nương tựa, dày vò tâm hồn non nớt của cậu. Mỗi ngày thăm nuôi, David đều đứng bên cửa sổ, hy vọng mong manh được gặp mẹ. Nhưng rồi, sự chờ đợi chỉ đổi lại bằng nỗi thất vọng ê chề. Eva chưa từng xuất hiện. Những lời an ủi, viện cớ của nhân viên về sức khỏe hay công việc của mẹ cậu chỉ càng khoét sâu thêm vết thương lòng. Cuối cùng, David buộc phải chấp nhận sự thật nghiệt ngã. Cậu đã bị bỏ rơi. Giữa những đứa trẻ cùng cảnh ngộ, David và chúng bạn thường tự an ủi nhau rằng
cha mẹ chỉ cần thời gian nghỉ ngơi chứ không hề bỏ rơi chúng. Tuy nhiên, sâu thẳm trong lòng, David hiểu rõ sự thật phũ phàng hơn thế. Nhưng trớ trêu thay, niềm tin ngây thơ của những đứa trẻ kia lại phần nào phản ánh đúng thực trạng xã hội lúc bấy giờ. Các viện tâm thần thường bị lợi dụng thành nơi gửi trẻ tạm thời cho các bậc phụ huynh muốn nghỉ ngơi. Và kỳ lạ thay, nhiều đứa trẻ hồi phục một cách khó hiểu sau kỳ nghỉ dưỡng của cha mẹ. Sự thông minh của David nhanh chóng được các bác sĩ chú ý. Cậu bé luôn diễn đạt suy nghĩ mạch lạc, thể hiện khả năng ghi nhớ xuất sắc, đặc biệt là với các sự kiện thể thao. Điều này khiến đội ngũ y tế nghi ngờ rằng chính Eva, mẹ của David, mới là người mắc chứng rối loạn tâm thần. Họ chờ đợi Eva hồi phục để có thể đón David về nhà. Mọi cơ hội trở về với gia đình đều bị Eva khước từ. Đến năm 13 tuổi, David được chính thức kết luận là hoàn toàn khỏe mạnh về mặt tâm thần. Tuy nhiên, điều đó không đồng nghĩa với việc cậu có thể trở về nhà. Không còn nơi nào để đi, David bị chuyển đến một trại trẻ mồ côi chỉ cách nhà vài dãy phố. Nỗi đau đớn khi biết gia đình ở gần mà không một ai muốn đón nhận càng khoét sâu thêm vào tâm hồn David. Tại trại trẻ mồ côi, David phải đối mặt với những thử thách mới của tuổi dậy thì. Trong môi trường thiếu vắng sự hiện diện của nữ giới, những khát khao tuổi trẻ thôi thúc các cậu bé tìm kiếm sự khám phá và trải nghiệm tình cảm với nhau. Ngay từ những ngày đầu, David trở thành mục tiêu của một cậu bé khác. Bằng những lời đe dọa liên quan đến quá khứ ở viện tâm thần, cậu ta tìm cách khống chế và lạm dụng David. Nụ hôn đầu đời đến trong sợ hãi và tủi nhục, để lại trong cậu những vết thương tâm lý sâu sắc. Dòng nhật ký run rẩy của David chất chứa nỗi đau đớn. Tại sao tôi lại yếu đuối đến vậy? Tại sao tôi lại để bản thân rơi vào tình cảnh này? Tuy vậy, ngoài sự việc đau buồn trên, David hòa nhập khá tốt với cuộc sống trong trại. Trí thông minh vốn có cùng khả năng ghi nhớ siêu phàm giúp cậu vượt qua những khó khăn trong học tập. Cuộc sống tưởng chừng êm đềm tại trại trẻ, nhưng bên trong David, những tổn thương tâm lý vẫn âm ỉ như ngọn lửa chờ ngày bùng phát. Và rồi, bi kịch ập đến khi David 15 tuổi. Trong một buổi chiều, cơn thịnh nộ bùng phát không kiểm soát, khiến cậu tấn công Eddie, một người bạn tại trại trẻ. Giữa lúc vui đùa, David bất ngờ khống chế Eddie. Ánh mắt cậu trở nên vô hồn và đáng sợ. Eddie vùng vẫy, khuôn mặt tím tái, nhưng David dường như mất hết lý trí. Chỉ đến khi nhận ra Eddie thoi thóp, David mới hoảng hốt buông tay. Cậu bật khóc, liên tục xin lỗi. Nhưng liệu đó có phải là sự hối hận chân thành, hay chỉ là nỗi sợ hãi trước hậu quả mình gây ra? Vụ việc với Eddie không phải là lần duy nhất David đánh mất khả năng kiểm soát bản thân. Không lâu sau đó, cơn giận dữ lại trỗi dậy khi cậu ở cùng phòng với Daniel. David dùng dây khống chế Daniel, cảm thấy một sự thỏa mãn kỳ lạ khi thấy cậu bạn giãy giụa. Tuy nhiên sau đó, David chợt bừng tỉnh. Tôi tự nhủ đủ rồi, thả sợi dây ra, và Daniel ngã xuống sàn. David viết trong cuốn nhật ký dài 87 trang của mình với giọng điệu đầy hối hận. Những hành động bạo lực của David cho thấy một phần tâm trí cậu như bị thế lực đen tối chi phối, thôi thúc cậu làm điều sai trái. Sự thiếu hụt tình thương và sự giáo dục đúng đắn từ cha mẹ càng khiến cậu dễ dàng sa ngã vào vòng xoáy bạo lực. Vì Daniel may mắn sống sót và báo cáo sự việc, David một lần nữa bị đưa trở lại viện tâm thần. Bước sang tuổi 17, David nuôi hy vọng về một cuộc sống mới khi cùng vài người bạn trốn khỏi viện tâm thần và tìm đường trở về nhà. Nhưng sự thật phũ phàng hơn cậu tưởng. Mẹ của David đã tái hôn và không còn chào đón cậu. Bà thẳng thừng tuyên bố David là nỗi ô nhục của gia đình, coi như cậu chưa từng tồn tại. Để tống khứ David, Eva thuyết phục cậu gia nhập quân đội. Đối với David, đây có lẽ là lối thoát duy nhất khỏi hoàn cảnh bế tắc. Sau khi đồng ý, Eva liền đưa David đến gặp một nhà tuyển dụng quân sự. David nhanh chóng được nhận và điều động đến Frankfurt, Đức, làm đầu bếp tại một căn cứ quân sự có cả dân thường sinh sống. Tại đây, cậu gặp James McAllister, hay còn gọi là Jimmy, một cậu bé 13 tuổi, con trai của một cặp vợ chồng kỹ sư làm việc trong căn cứ.
David và Jimmy gặp nhau tại sân bowling. David bất ngờ phát hiện ra tài năng chơi bowling của mình và kiếm được một khoản tiền kha khá từ các giải đấu. Tình bạn giữa hai người nhanh chóng phát triển. Họ thường xuyên đi chơi cùng nhau cho đến một buổi tối định mệnh. Khi tỉnh dậy trên giường, không mảnh vải che thân, bên cạnh Jimmy, David chìm trong cơn thịnh nộ. Cậu rủ Jimmy đi dạo bằng xe máy. Jimmy, với sự tin tưởng tuyệt đối dành cho David như một người anh, đồng ý mà không mảy may nghi ngờ. Không ai biết được những suy nghĩ đen tối đang cuộn trào trong đầu David lúc đó. Cả hai lái xe rời khỏi căn cứ, đến một khu vực hoang vắng, nơi còn sót lại dấu tích của một hố bom từ Thế chiến thứ hai. Tại khu vực hoang vắng, David cố định Jimmy vào một cái cây và hành hung cậu bằng một tấm ván gỗ. Khi Jimmy tắt thở, David bình tĩnh cởi dây cho nạn nhân và bỏ mặc thi thể cậu tại đó. Quay trở lại căn cứ, hắn ta lạnh lùng che giấu tội ác của mình. Mặc dù mọi người nỗ lực tìm kiếm, nhưng phải mất 1 tháng sau, thi thể của Jimmy mới được phát hiện. David bị bắt giữ, nhưng bằng cách nào đó, hắn đã thuyết phục được tòa án rằng vụ án của Jimmy chỉ là một tai nạn đáng tiếc. David khai rằng trong lúc đi dạo bằng xe máy, xe bị hỏng và Jimmy vô tình ngã xuống dốc. Quá hoảng sợ và không biết xử lý thế nào, David đã giấu thi thể bạn mình. Do thiếu bằng chứng xác thực về tội sát nhân, David chỉ bị kết án 3 năm tù giam. Trong thời gian thụ án, David thể hiện một thái độ hoàn toàn khác biệt so với quá khứ. Hắn trở nên ngoan ngoãn một cách bất thường, chăm chỉ học tập, lấy bằng cấp, đều đặn viết thư về nhà hàng tuần và tích cực trau dồi kỹ năng mới. Hành vi cải tạo tốt giúp David có cơ hội được giảm án và trả tự do sớm. Tuy nhiên, hắn bất ngờ từ chối, tự nguyện ở lại trong tù. Sự thay đổi này xuất phát từ việc David dần nhận thức được bản chất tàn bạo bên trong con người mình. Những tháng ngày trong tù cho hắn thời gian để đối diện với tội lỗi trong quá khứ. David hiểu rằng nếu được trả tự do, hắn có thể sẽ tái phạm. Ý nghĩ đó khiến hắn kinh sợ và căm ghét chính mình, bởi những ham muốn đen tối vẫn không ngừng đeo bám. Luật sư của David sau này mô tả hắn là một trường hợp hiếm gặp trong lịch sử tội phạm, một kẻ sát nhân hàng loạt có lương tâm. Dù David tỏ ra vô cùng hối hận về những tội ác đã gây ra, nhưng sự ăn năn đó không đủ sức lấn át bóng tối bên trong tâm hồn hắn. Ngay cả khi tước đi mạng sống của người khác, David vẫn cảm thấy căm ghét chính mình, nhưng cảm giác ấy lại không đủ mạnh để ngăn cản cơn khát máu trỗi dậy, dẫn đến những tội ác tiếp theo. Năm 1977, ở tuổi 23, David được trả tự do. 2 năm sau, David chuyển đến Chicago và làm quen với một thiếu niên. Mối quan hệ này chỉ là vỏ bọc cho những ý định đen tối bên trong David. Hắn luôn bị ám ảnh bởi ham muốn sát hại cậu bé, như một cơn nghiện không thể kiểm soát. Một đêm, sau khi cùng nhau uống rượu, David đã tấn công nạn nhân khi cậu bé đang ngủ say trên ghế sofa. Vết thương chí mạng suýt chút nữa đã cướp đi sinh mạng của cậu bé. David bị bắt và xét xử vì tội cố ý tước đoạt mạng sống người khác. Tuy nhiên, bằng tài hùng biện đầy quỷ quyệt, hắn đã chối tội thành công và được tuyên bố vô tội. Khả năng thao túng và thuyết phục của David khiến người ta phải kinh ngạc. Ở tuổi 27, David vẫn chưa thể chế ngự được những ham muốn tội lỗi của mình. Trong nỗ lực tìm kiếm nguyên nhân cho những hành vi tàn bạo của bản thân, David nhớ lại nụ hôn bị ép buộc tại trại trẻ mồ côi. Hắn tin rằng trải nghiệm đau thương này chính là nguồn gốc của những ham muốn lệch lạc trong tâm trí mình. David quyết định tìm kiếm cậu bé năm xưa, giờ đã trưởng thành, với mục đích sát hại. Hắn tin rằng chỉ khi kết liễu kẻ đã gieo rắc mầm mống tội lỗi trong mình, hắn mới có thể thoát khỏi bóng tối và chấm dứt chuỗi hành vi hủy diệt. Kế hoạch trả thù của David bất thành khi hắn phát hiện người đàn ông năm xưa đang thụ án trong tù. Nhận ra mình không phải kẻ duy nhất chịu đựng những hệ lụy từ trại trẻ mồ côi, David càng thêm uất hận. Không thể trút giận lên mục tiêu ban đầu, cơn khát máu trong David lại trỗi dậy. Hắn bắt gặp Donald Jones, một thiếu niên vô tội, đang đi bộ gần xe của mình. Lợi dụng vẻ ngoài thân thiện, David dụ dỗ Donald lên xe với lời hứa về một công việc nhẹ nhàng.
Hắn đưa Ronald đến một khu mỏ đá vắng vẻ và tấn công cậu bé bằng nhiều nhát dao. Trong nhật ký của mình, David ghi lại rằng Ronald đã van xin tha mạng, nhưng hắn không thể dừng tay. Sau đó, hắn kéo thi thể Ronald đến khu vực mỏ đá ngập nước. Ronald bị đuối nước thương tâm. Không chờ thi thể Ronald được phát hiện, David nhanh chóng rời khỏi thị trấn và tìm đến người chú ở Galveston, Texas. Người chú cho David ở nhờ và tìm cho hắn một công việc tại công ty xây dựng của mình. David một lần nữa chứng tỏ năng lực làm việc xuất sắc. Tuy nhiên, hắn lại gây ra sự cố khi làm hỏng xe tải của công ty và bị chú ruột sa thải. Tình hình trở nên tồi tệ hơn khi David dụ dỗ một cậu bé khác vào phòng khách sạn với lời hứa hẹn về rượu và chất cấm. Hắn bắt đầu hành hung cậu bé, nhưng rồi, trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, David như bừng tỉnh khỏi cơn cuồng loạn. Hắn vứt vũ khí xuống sàn, nước mắt lăn dài trên khuôn mặt. May mắn thay, cậu bé sống sót. David bị bắt và lĩnh án 5 năm tù giam. Suốt thời gian trong tù, David vẫn bị giằng xé bởi những suy nghĩ đen tối. Hắn nhận thức rõ rằng nếu được trả tự do, bản thân sẽ tiếp tục gây ra tội ác. Trong khi đó, các nhà điều tra dần tìm ra mối liên hệ giữa David và vụ án mạng của Donald Jones. Năm 1982, David bị dẫn độ về Chicago để chịu trách nhiệm trước pháp luật. Tuy nhiên, sau quá trình điều tra kéo dài, các chuyên gia không thể xác định David có đủ năng lực tâm thần để hầu tòa hay không, và hắn lại bị đưa trở lại bệnh viện tâm thần. 10 năm sau, vào năm 1994, David cuối cùng đã thừa nhận tội ác của mình. Hắn bị kết án 35 năm tù giam. Công tố viên quận Cook thậm chí còn gửi báo cáo đến Sở Cải huấn Illinois, nhấn mạnh David là tù nhân nguy hiểm nhất mà họ từng gặp, đồng thời so sánh hắn với những tên tội phạm khét tiếng như John Wayne Gacy. Tuy nhiên, do thời gian chờ xét xử và dẫn độ kéo dài 12 năm, bản án của David được giảm đi 12 năm. Thêm vào đó, nhờ cải tạo tốt, hắn được giảm thêm 2 năm nữa. Mặc dù vậy, David không hề mong muốn được trả tự do. Hắn viết một bức thư dài 6 trang gửi Sở Cải huấn Illinois, thừa nhận bản thân không thể kiểm soát được những thôi thúc tội lỗi và xin được ở lại tù vĩnh viễn. Thời điểm đó, luật pháp Illinois cho phép tội phạm nguy hiểm tự nguyện ở lại tù chung thân. David tha thiết muốn lựa chọn này và viết trong thư: "Hãy mang giấy tờ đến đây, tôi sẽ ký bất cứ thứ gì." Nhưng đáng tiếc, lời khẩn cầu của hắn đã bị phớt lờ. Không một ai đến gặp David, và bức thư của hắn cũng chìm vào quên lãng. Năm 1999, David được trả tự do và chuyển đến Oak Park, Illinois, với hy vọng làm lại cuộc đời. Tuy nhiên, chỉ 1 năm sau, bản tính bạo lực của hắn lại trỗi dậy. David tấn công Anthony, một người bạn của mình, bằng một thanh sắt. Dù hành vi côn đồ rõ ràng, nhưng David không phải chịu bất kỳ cáo buộc nào, do Anthony, một cựu thành viên băng đảng, từ chối hợp tác với cảnh sát. Đến năm 2002, sau khi kết thúc thời gian quản chế, David chuyển đến Hammond, Indiana, và tìm được một công việc tại nơi có nhiều thiếu niên qua lại. Mặc dù đã có tiền án trước đó, nhưng David vẫn được tuyển dụng vào vị trí làm việc tiếp xúc với các cậu bé. Điều này phần nào cho thấy lỗ hổng trong quy trình kiểm tra lý lịch của các nhà tuyển dụng thời bấy giờ. David nhanh chóng quay trở lại những thói quen cũ. Hắn thường xuyên lui tới các địa điểm tụ tập của thiếu niên như hồ bơi công cộng và dụ dỗ họ làm việc cho mình với những công việc tưởng chừng đơn giản nhưng ẩn chứa ý đồ đen tối. Mô hình tội ác này tiếp diễn cho đến khi Michael Dennis, 13 tuổi, và James Regan, 16 tuổi, mất tích sau khi gặp gỡ David tại một hồ bơi công cộng vào mùa hè năm 2003. Lần cuối cùng hai cậu bé được nhìn thấy là vào ngày 10 tháng 9 năm 2003. Ban đầu cảnh sát cho rằng Michael và James chỉ bỏ nhà đi bụi do cả hai đều có tiền sử nổi loạn. Chính vì vậy, vụ mất tích của họ không được quan tâm đúng mức, trái ngược với vụ mất tích của Nick James, 19 tuổi, vào ngày 2 tháng 5 năm 2003, vốn thu hút sự chú ý lớn hơn từ dư luận và cơ quan chức năng. Tháng 1 năm 2006, David qua đời, khép lại một cuộc đời đầy bi kịch và tội ác. Trong lời thú tội cuối cùng, hắn thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình, mang đến sự giải thoát cho gia đình các nạn nhân.
đồng thời hé lộ những góc khuất phức tạp trong tâm lý của một kẻ sát nhân. Dù bày tỏ sự hối hận, David vẫn chất chứa nỗi căm phẫn và thất vọng vì không bị kết án tử hình. Hắn tin rằng những tội ác mình gây ra là hệ quả của một xã hội bất công, đặc biệt là tuổi thơ bất hạnh trong một gia đình tan vỡ. Tuy nhiên, David không trốn tránh trách nhiệm và không đổ lỗi cho bất kỳ ai khác. Luật sư Thomas Wayne cho rằng tuổi thơ đầy tổn thương của David đóng vai trò then chốt trong việc hình thành nhân cách tội phạm của hắn. Sự thiếu hụt về phát triển cảm xúc và kỹ năng xã hội trong những năm đầu đời khiến David gặp khó khăn trong việc hòa nhập cộng đồng, đồng thời nuôi dưỡng những khuynh hướng bạo lực tiềm ẩn. Tuổi thơ thiếu thốn tình thương, những chấn thương tâm lý và sự thiếu vắng định hướng đúng đắn đã tạo nên một nền tảng vững chắc cho mô hình hành vi bạo lực kéo dài suốt cuộc đời David. Sau khi David bị bắt, gia đình hắn bất ngờ trở thành tâm điểm chú ý của dư luận. Mẹ và em trai David, những người từng ruồng bỏ hắn suốt nhiều năm, đột ngột xuất hiện trên truyền thông. Mỗi người kể một câu chuyện khác nhau về quá khứ của David. Em trai hắn, Jeffrey, khẳng định gia đình không hề hay biết về những khuynh hướng đen tối của David và đặt ra câu hỏi liệu sự can thiệp sớm có thể ngăn chặn bi kịch này hay không. Tuy nhiên, động cơ thực sự của họ bị đặt dấu hỏi khi nhiều người cho rằng họ chỉ đang tìm kiếm sự nổi tiếng hoặc lợi ích kinh tế, nhất là khi Jeffrey có ý định xuất bản một cuốn sách về cuộc đời anh trai mình. Liệu bi kịch của David có thể được ngăn chặn nếu hắn nhận được sự yêu thương, chăm sóc và hỗ trợ đúng lúc? Liệu hệ thống tư pháp và y tế đã làm đủ để ngăn chặn một Dave điên loạn, gieo rắc nỗi kinh hoàng cho xã hội? Câu chuyện của David là một lời cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta về hệ quả tàn khốc của bạo lực gia đình, sự thờ ơ của xã hội và tầm quan trọng của việc xây dựng một môi trường sống an toàn, lành mạnh cho trẻ em. Vụ án David Moss khép lại, nhưng những bài học mà nó để lại vẫn còn nguyên giá trị. Bạn có suy nghĩ gì về vụ án này? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé! Và đừng quên like, subscribe kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để tiếp tục theo dõi những vụ án khác. Xin chào và hẹn gặp lại!